Nếu trên cuộc đời này bạn có những người bạn tên Mai thì nói Mai nó trả tiền cho tôi nha. Hứa là Mai trả tiền rồi đó. Giờ là không thấy nó đâu hết trơn. Tôi cứ nghĩ Mai trả tiền là kiểu hứa hẹn nhẹ nhàng đơn giản lắm. Nhưng mà có ai ngờ được Mai nó thành cái tên quyền bí luôn rồi. Như một đứa bạn mà lâu ngày không thấy nó vậy đó. Giờ là tôi không tin đứa nào tên Mai nữa nha. Không, cái kiểu nó vậy đó. Cứ nghĩ Mai là sáng mai nó trả. Là Mai thấy nó chết điên quá trời, chết điên chỗ này chỗ kia, gọi cho nó là 100 lý do, 1000 lý do. Tôi mới hiểu ra Mai là không phải là Mai đâu. Mai là kiểu hứa xong là quên luôn đó. Chắc là Mai có 5 năm 10 năm nữa. Bây giờ tính sao? Chừng nào trả tiền cho tôi. Mà sao trên đời này tôi ghét mấy đứa nào tên Mai dữ vậy ta? Đứa nào tên Mai đừng có gặp tôi nha. Gặp tôi ba mặt một lời là tôi chối đó. Hỗ trợ tôi, trả tiền cho tôi.